Bài thơ Mùa Xuân, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng. Trời tươi thắm rạng đông, nhẹ nhàng nguồn sinh khí. Nhựa thông xanh thi vị, tỏa ngào ngạt canh rừng. Ba nốt nhạc vang rung, trái tim hòa nhịp sông. Mọi thứ như sao đồng trong khoảnh khắc tinh khôi. Chàng trai như mặt trời, cô gái như đêm tối. Răng dài lụa chung lối, hơi thở mới ra đời. Hạnh phúc ở muôn nơi, những điều không có được và những điều mơ ước đều có thể trong xuân.